Năm nay bạn bao nhiêu tuổi rồi? Sau 30 tuổi đó, bạn phải có con đường để mà đi. Bạn đừng có thay đổi nữa. Đừng có hôm nay mình làm công việc này là ngày mai mình tìm công việc khác. Rồi năm nay mình định hình trên con đường này, rồi năm sau mình định hình trên con đường khác. Hay là tới bây giờ mình vẫn hoang mang, không biết phải đi về đâu, làm gì để thỏa mãn được bản thân của mình. Tại vì mình làm cái gì mình cũng thấy chán hết. Một thời gian là chán. Như vậy là mình chưa có cái định hướng trong cuộc đời này.